trong những trang chói lọi nhất, một biểu tượng sáng ngời về sự toàn thắng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng và trí tuệ con người, và đi vào lịch sử thế giới như một chiến công vĩ đại của thế kỷ 20, một sự kiện có tầm quan trọng to lớn và có tính thời đại sâu sắc. Kính thưa các vị đại biểu, kính thưa những người đang xem video này. Nhân dịp thì sắp tới là ngày 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, ngày thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam, thì tôi cũng xin phép làm một video review anh em về bộ keycap với chủ đề là lá cờ Tổ quốc Việt Nam và về Đảng. Thì với bộ keycap này thì làm hoàn toàn nhượng epoxy, thì nếu như anh em là một người Việt Nam yêu nước, yêu Tổ quốc, yêu đồng bào thì anh em có thể tham khảo qua bộ keycap này nha. Video này với mục đích là động viên lòng yêu nước của những anh em đang chơi phím cơ, cũng như là những anh em đang xem video này. Nhân dịp kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam thống nhất nước, chúc các đồng chí có một ngày nghỉ lễ vui vẻ nha. Và chỉ có thế thôi, sản phẩm tôi vẫn để cho các đồng chí ở góc trái mình thử tham khảo với keycap chủ đề Việt Nam anh em nha.